Kính chào anh chị và các bạn. Xin một lần nữa chào mừng anh chị và các bạn đến với chuỗi sự kiện trực tuyến do cơ quan thường trực ban chỉ đạo phối hợp cùng với lại diễn đàn BIM học thuật cũng như là đại sứ quán Anh để tổ chức. Thì cái buổi hôm nay thì cũng là buổi thứ 9. Buổi thứ 9 thì buổi hôm nay sẽ liên quan đến chương trình đào tạo kỹ sư thiết kế xây dựng từ cấp trung học. Thì nội dung này cũng khá là gần với cái nội dung mà tuần trước buổi số 8 mà anh chị các bạn cũng đã biết là về chương trình đào tạo tại trường trung cấp xây dựng do chị Xuân trình bày. Cái nội dung cái buổi hôm nay thì sẽ giới thiệu về chương trình xây dựng số cho học sinh từ cấp trung học trở lên. Thì tại Anh thì họ có chương trình định hướng từ khá sớm từ cấp trung học để các bạn học sinh có cái ham thích cũng như là lựa chọn ngành xây dựng. Thì nội dung như anh chị các bạn có thể nhìn thấy ở trên màn hình sẽ giới thiệu về cái chương trình này, rồi cái tác động của những cái môn học STEM về khả năng số học, đọc và viết như là nghiên cứu học thuật, cách giảng dạy mới, rồi kỹ sư, cái chương trình đối với ngành xây dựng và tác động học viên và lộ trình đào tạo như thế nào. Thì trong chương trình thì bất kỳ lúc nào anh chị các bạn cũng có thể là vào slido.com đánh mã ss09 để có thể là đặt các cái câu hỏi cho diễn giả cũng như là những người cho ban tổ chức. Thì xin được phép giới thiệu qua về diễn giả Alison. Thì cô là tiến sĩ tại Đại học Naviswork ở Edinburgh, có đã là người sáng lập ra cái chương trình này và cũng đã triển khai tại khá là nhiều quốc gia trên thế giới. Thì sau đây xin mời Alison. So Alison, back to you, please. Go ahead. Thank you. I'm going to, good morning everyone, good evening everyone, good day everyone. It's lovely to be here around the different time zones of the world. It's an absolute pleasure to join you in Vietnam, and we're very excited to hopefully bring the program to your lovely country. And indeed it's already traveling across Southeast Asia, and as we speak, there's been a meeting in Australia as well. So hopefully we're emerging in the southeast, and I'd like to tell you a little bit about the program. So I will share my screen and allow my colleague Anne to just do a little interpretation while I go to the screen and start to share my slides. Thì cô Alison vừa gửi lời chào đến tất cả mọi người, thì cô cũng rất là mong muốn là sẽ mang lại một số cái thông tin bổ ích về cái chương trình này. Cô cũng đã đến nhiều nước và cũng mong muốn là mang cái chương trình này đến với các nước Đông Nam Á. Bây giờ thì cô sẽ bắt đầu bài trình bày của mình. Thank you, Anne. So Class of Your Own started back in 2009. I'm actually a land surveyor, and I was working on major school building programs at the time, surveying across the UK. Cái chương trình Class of Your Own là cái chương trình có thể dịch sang tiếng Việt là cái lớp học của chính bạn, thì được thành lập vào năm 2009 và cô chính là người sáng lập ra cái chương trình đó. Thì tại cái thời điểm đó thì cô đang làm việc trong một số cái dự án lớn xây dựng ở UK. It was very apparent surveying schools that the young people who were in the schools didn't really understand the built environment and all the different professions in which they could go through their careers. Có một cái vấn đề đó là các học sinh ở các trường trung học thì có một cái sự hiểu biết rất là hạn chế về các ngành nghề trong ngành xây dựng, và đấy chính là cái mục tiêu mà cô xây dựng nên cái chương trình này. I started talking to children and finding out what they knew, and realized that surveying in itself had a lot of mathematical elements that children found really, really fun, such as estimating, Pythagoras theorem, and other geometrical functions.
Cô cũng đã trò chuyện với lại các bạn học sinh ở các trường trung học thì nhận thấy là các bạn ấy cũng có một cái niềm yêu thích với lại các môn như là toán học, về các môn khảo sát hay là các môn dự toán. And fun was the important word here, because we had a lot of fun in the playgrounds of the UK, talking to children about how far away is this and how long is that, but it was clear that spatial awareness was lacking very, very much in British school children. Thì cô cũng nói là cái từ keyword đây là cái từ fun, là cái từ mà đối với lại các bạn học sinh ở cái cấp trung học cơ sở thì cái cách tiếp cận nó phải khác, nên là cô cũng muốn nhấn mạnh là cái từ fun cũng là một cái từ keyword của chương trình, là làm sao đấy để cái chương trình này nó tiếp cận với các em một cách lâu dài và đi xa nhất là có thể. I wanted children to recognize the opportunity that construction offers to them as a global industry, the different professions that they could achieve. Cô muốn giới thiệu đến lại các học sinh ở cấp trung học là những cái cơ hội mà cái ngành xây dựng sẽ mang lại cho các em, cả về tức là trong ngành nghề xây dựng ở UK cũng như là trên toàn thế giới. But sadly, the general perception of the construction industry in schools in the UK is generally the biblical trades of, bricklaying and joinery and so on, and it was never seen as a career for high achievement. Nhưng mà điều đáng buồn là ở UK thì cái nhận thức chung về ngành xây dựng ở trường học thì đây lại là một cái ngành nghề mà có cái mức độ thành đạt sự nghiệp là ở mức thấp. Thường thì người ta sẽ nói ngành xây dựng như là các thợ xây và sẽ không nhìn được cái sự thành đạt cao ở trong ngành xây dựng. And certainly as a digital sector, children were not looking at the construction industry, and I thought we needed to do something about that. Và đấy là cái lý do mà các bạn trẻ, cái lớp trẻ người ta không có cái sự hứng thú hay là không nhìn thấy cái ngành xây dựng có cái sự hấp dẫn, và đấy là cái lý do mà cô muốn thay đổi cái nhận thức về ngành xây dựng đối với các bạn mà học từ các trường cấp bậc là từ trường trung học. At the end of 2008, I decided to write a series of programs for young people to put the built environment at the top of the STEAM agenda: science, technology, engineering, the arts, and maths. So STEM and STEAM education in secondary schools needed to incorporate the built environment. Vào năm 2018 thì cô đã viết cái chương trình này, mục đích là muốn chuyển những cái kiến thức của các môn học STEAM vào trong những cái môn vào trong các ngành nghề vào trong các ngành nghề trong cái lĩnh vực xây dựng. I wanted children to understand core academic themes in surveying, technology, engineering, architecture, and management. That was my STEAM education. Cô rất là mong muốn là thông qua những cái kiến thức cơ bản của các môn học STEAM thì học sinh sẽ hiểu được là những cái ngành nghề như là khảo sát hay là kiến trúc sư hay kỹ sư kết cấu hay là người quản lý trong cái môi trường xây dựng. So there are now 3 formal qualifications at level 1, 2 and 3. Và trong chương trình thì có 3 cái cấp độ chính thức, đấy là cấp độ 1, 2 và 3. In the UK, the level 1 qualification is generally undertaken from around 12 or 13 years old. Ở UK thì cái cấp độ 1 thì thường cho những học sinh ở lứa tuổi từ 12 đến 13. Level 2 is taken at around 14 to 16 years old. Và cấp độ 2 thì cho các bạn từ 14 đến 16 tuổi. And level 3 sits alongside traditional A-levels and comes with full UCAS points, generally taken by young people at 16 to 18 years old. Và cấp độ 3 thì cho các bạn mà từ 16 đến 18 tuổi. We also have what we call Deck Connect and Deck Extend Awards, and these are generally entry points as smaller programs for younger children around 11 to 15 years old. Bên cô thì cũng có những cái chương trình là kết nối và các chương trình mở rộng cho các bạn học sinh có từ 11 đến 15 tuổi. Đây là những cái dự án nhỏ. The principle of these awards is to
engage and excite children. So there are a range of different projects and programs, from designing schools in Africa to secret hotels for James Bond. Tức là cái mục đích của chương trình là tạo cho các bạn học sinh có một cái sự thích thú đối với lại những cái dự án trong ngành xây dựng, từ những cái chương trình, từ những cái dự án nhỏ như là thiết kế một cái trường học ở châu Phi, hay là đến những cái dự án mà mang cái tính tò mò cao hơn như là thiết kế những cái khách sạn bí mật. But these awards all start with digital processes, and even the Moby Campus Challenge design that you see at the bottom of the screen is now being adopted by universities to introduce young undergraduates to the built environment. Tất cả các chương trình này thì đều là những cái chương trình mà được sử dụng mà dựa trên cái nền tảng kỹ thuật số, và có một số cái chương trình có thể các bạn nhìn thấy là ở góc dưới màn hình, đấy là cái chương trình hiện nay cũng đã được các trường đại học mà giới thiệu đối với lại các sinh viên ở cấp độ undergraduate, là cấp độ học đại học. And there were key principles that we wanted to follow, because a curriculum needs to follow the obvious challenge, breadth, progression. But for us, we really wanted to help children become successful learners and really explore the more creative principles that would make them great engineers. Đây là những cái nguyên tắc cơ bản khi mà thiết kế các chương trình giảng dạy. Chúng ta có thể nhìn thấy ở đây là có sự thách thức, thích thú về độ sâu, độ rộng của chương trình, về cái tiến độ, tính cá nhân hóa, sự lựa chọn, sự gắn kết, sự liên quan. Tuy nhiên là cái mục tiêu chính của chương trình là giúp các học viên trở thành những cái người học thành công và trở thành những người có tính sáng tạo. Đấy là cái điều rất là quan trọng trong cái lĩnh vực xây dựng. I also discovered very early on in writing the DEC curriculum that mathematics was a subject that many children found boring, or sadly not understanding where they might use the mathematics that they learned in school when they entered the world of work. Trong khi mà cô viết cái chương trình này thì cô cũng nhận ra là cái môn toán thì là một cái môn mà nhiều học sinh cảm thấy là một cái môn nhàm chán, và các bạn ấy không biết là học cái môn toán này thì sau này sẽ sử dụng mà áp dụng vào thực tế như thế nào. We wrote DEC Maths Explained to help children to see the real purpose to mathematics, and particularly in the built environment, and to demonstrate to children and teachers that the maths that they used in the classroom was the maths that we in the built environment used every day. Đấy là lý do mà cô xây dựng cái chương trình là hướng dẫn học môn toán, để mà giúp các bạn học sinh có thể nhận thấy rằng cái môn toán được sử dụng như thế nào trong cái công việc thực tế hàng ngày, và đặc biệt là trong những cái công việc của ngành xây dựng. We included topics on spatial awareness, measurement, size, ratio, scale, introducing many examples that children would use in many construction professions, and hopefully encourage them to consider such careers. Sorry, Alison, I think you use the next slide, right? This one? No, it's fine. I can move on. That's okay, fine. Yep. Okay, so cô nói là các chủ đề về không gian, về đo lường, về kích thước hay về tỷ lệ, cũng như là tất cả các khía cạnh của môn toán mà được dùng trong ngành xây dựng thì đều được giới thiệu trong cái chương trình đó. Thì qua đó thì kích thích các bạn học viên tìm hiểu về những cái ứng dụng đó, cũng như là có sự yêu thích về cái ngành nghề. We also found an exciting discovery that the children who were studying the DEC were also performing better in other subject areas. Cô cũng có một cái phát hiện rất là thú vị, đấy là những cái học viên mà tham gia cái chương trình DSC thì không những là chỉ có tiến bộ trong những cái môn liên quan đến DSC mà còn tiến bộ trong tất cả các môn học ở trường. They were improving employability skills, such as the ability to research, the ability to present to an audience, the ability to inquire and really dig down into problem solving. Ngoài ra thì các kỹ năng làm việc cũng được cải thiện, đặc biệt là các kỹ năng về nghiên cứu, về thuyết trình hay là về giải quyết các vấn đề. And also
the schools in England are governed by certain benchmarks that they have to follow for careers advice, and DEC has enabled schools to meet all 8 guidelines. And again, I can share these guidelines with the audience if they wish. Cô cũng giới thiệu về một cái hệ tiêu chuẩn GASBI, là một cái hệ tiêu chuẩn được đo lường về tư vấn hướng dẫn nghề nghiệp của các trường ở UK, tức là các trường phải theo cái hệ tiêu chuẩn này. Thì cái chương trình DSC cũng giúp cái trường Ambrose này là đạt được những cái tiêu chuẩn của cái chương trình GASBI này. Và cô có thể giới thiệu cái hệ tiêu chuẩn này nếu như mà bạn nào muốn. What was really important was that DEC had academic support, because at the end of the day, DEC has pathways straight into university via the level 3 qualification. Một cái điều rất quan trọng là cái chương trình DSC này cũng phải được hỗ trợ bởi cái giới nghiên cứu. Thì đây là một cái dự án mà bên cô đã kết hợp với lại trường Naviswork để phát triển. We undertook a period of study with Naviswork University in Edinburgh and encouraged undergraduates and indeed tutors to go into the classrooms and explore the benefits to themselves and indeed to industry in working with younger people and school teachers. Cô có giới thiệu là cái dự án này thì được hỗ trợ bởi trường Naviswork thì cũng đã chứng minh rằng là cái chương trình DSC này mang lại những cái lợi ích chung cho cả các trường học, cho cả doanh nghiệp và cho cả các trường đại học khi mà làm việc với lại các trường học từ sớm. Importantly, we found that evidence of DEC engagement contributed to staff development in universities, the engagement and outreach targets, and student experience and their own development, and in fact led to professional accreditation criteria against the Teaching Excellence Framework. Cái chương trình này cũng mang lại một cái sự phát triển cho các nhân viên của trường Naviswork là thông qua cái sự tham gia của họ, cái sự hợp tác của họ và cái sự giao tiếp của họ đối với các bạn học sinh thì cũng đã có những cái bước phát triển nhất định cho các nhân viên ở trường. We also worked with the University of Salford itself, a leading BIM university. Bên cô cũng đã làm việc với lại trường Salford, là một trong những trường mà dẫn đầu về đào tạo BIM ở Anh. We explored the support of the university at level 3 in terms of enhancing teaching and learning in the classroom. And we did find again the same mutual benefits to the university, to industry, and indeed to the school. Thì cái dự án này cũng chứng minh cái điều tương tự đối với như là cái dự án trước, đấy là có một cái những lợi ích chung cho cả trường học, cả doanh nghiệp và các trường đại học khi mà tham gia vào cái chương trình DSC này. Thì ở cái dự án với trường Stanford này thì là cái dự án với cái chương trình cấp độ 3. Importantly and unanimously, it was found that DEC level 3 enhanced the pathway to higher education and employment through a local university and school partnership. Điều quan trọng đối với lại cái chương trình DEC ở cấp độ 3 này là thúc đẩy cái việc học tiếp lên đại học của các học sinh ở các trường địa phương thì sẽ tiếp tục học mà lên đại học ở các trường đại học ở địa phương đó. It was found particularly that the engagement of university students could provide effective support and training for DEC pupils in schools, and thereby develop their own skills that are essential to their own self-development and future careers. Thì cái chương trình này cũng giúp là các bạn học viên sẽ phát triển những cái kỹ năng của bản thân, và cái điều này thì rất quan trọng cho cái con đường phát triển sự nghiệp sau này của các bạn ấy. So we had the support of academia, and we were very proud of that, but we also wanted to ensure the support of industry on a very, very local level. Chúng tôi đã nhận được cái sự hỗ trợ rất lớn từ cái khối nghiên cứu, thì đấy là cái điều rất là tuyệt vời, và cũng không thể phủ nhận được là cần phải có một cái sự hỗ trợ từ các doanh nghiệp, và ở cái mức độ là địa phương hóa, tức là các doanh nghiệp ở địa phương đó. I wanted industry to develop a relationship with schools and colleges in a way that wasn't based on corporate social responsibility, but focused on talent development.
Cô nói là các doanh nghiệp thì kết hợp với lại các trường đại học cũng như là các trường cao đẳng ở địa phương đó để phát triển các kỹ năng mà họ cần khi mà sinh viên ra trường, và trong đó tập trung vào là phát triển các tài năng trong cái ngành xây dựng số. I approached the chief executive of Mott MacDonald's. At the time, Keith Howells was both chairman and chief exec. And I explained to him that in order to develop a talent pipeline, this relationship was critical to the future of the industry. Thì cô đã gặp ông chủ tịch của Mott MacDonald và đã giải thích là cái việc mà phối hợp giữa các doanh nghiệp cũng như là các trường đại học thì là một cái điều rất là quan trọng để mà tạo ra được cái nguồn nhân lực có cái kỹ năng trong cái tương lai. I asked Keith Howells to support a local school and look at a longer term approach with the ultimate aim of supporting pupils to build the schools, to build the skills they need to be successful when they leave school. Cô đã hỏi cái ông đó là làm cách nào đó để xây dựng được một cái mối quan hệ lâu dài, hỗ trợ các học viên để họ xây dựng các kỹ năng cần thiết sau khi mà họ rời trường, và cũng như là các kỹ năng mà bên nhà tuyển dụng cần. Thanks to Mott MacDonald, we were able to launch the Adopt a School scheme back in 2012. And still today, Mott MacDonald supports schools along with a whole host of highly successful and recognized names around the world. Và nhờ vào cái sự giúp đỡ của Mott MacDonald thì cái chương trình Adopt a School là cái chương trình nhận đỡ đầu một cái trường ấy, đã được triển khai vào năm 2012 và cho đến nay thì đã mang lại cái kết quả rất là tốt. And we would encourage colleagues in Vietnam to take the same approach by adopting construction industry and academia into the classrooms and helping nurture a younger talent pipeline, similarly to the UK. Cô cũng khuyến khích là ở Việt Nam mình cũng có thể làm cái chương trình tương tự, đấy là cái sự hợp tác giữa các trường đại học với các doanh nghiệp, và đặc biệt là ở cấp độ địa phương thì để giúp cho phát triển cái nguồn nhân lực. So I wanted to show you some typical work as outputs of the DEC curriculum, and we're going to start with level 1, the eco classroom. Tiếp theo thì cô sẽ giới thiệu về các cấp độ trong cái chương trình. Thì cấp độ 1 đấy là the eco classroom, thì có thể hiểu là cái lớp học sinh thái. I'm sure that everyone has heard of the Sustainable Development Goals, and indeed, I think young people nowadays have never been more aware of the climate change agenda and the need to behave in a more sustainable way. Cô có nói là hiện nay thì cái giới trẻ đang cái nhận thức về những cái sự phát triển bền vững là rất là lớn về những cái sự biến đổi khí hậu, nên là cô cũng muốn là cái chương trình này nó tập trung vào cái tính bền vững. So here is where they start. The brief for level 1 is to design a sustainable, community-focused building that will teach the local community about how to live a more sustainable life. Đấy là cái mục tiêu của cái cấp độ 1, đấy là các em sẽ thiết kế một cái lớp học cho cộng đồng, là một cái công trình có tính bền vững và để hướng dẫn cộng đồng về cái lối sống thân thiện với môi trường. We ask young people to consider the building site as a location within their own school grounds, so they can go outside and effectively explore and survey a piece of land on which they would construct their imaginary building. Cô thì chương trình này sẽ đòi hỏi học viên là sẽ phải xem xét về cái vị trí của cái công trường. Thì theo như cô nói thì có thể là sử dụng ngay trong cái khuôn viên của trường học, và các em phải hình dung ra được là cái công trình của mình sẽ như thế nào để mà thiết kế lên được một cái lớp học sinh thái như ý tưởng ban đầu. Children have to consider the end user. They have to consider inclusive design. Their design has to be highly sustainable
highly sustainable, and they must design this building in a 3D modeling environment. Các học viên thì cũng sẽ phải xem xét đến những cái người dùng cái công trình của mình. Tuy nhiên là cái mục tiêu hướng đến quan trọng nhất vẫn là cái tính bền vững. They have to liaise with the client, and the client in this case is quite exciting for the children because the client is actually the local community. So that might be parents, families, neighbors, the school teachers, the school governors. Tức là các học viên cũng được khuyến khích là sẽ tiếp xúc với lại cái chủ đầu tư của cái dự án này, và một điều thú vị là cái chủ đầu tư có thể là chính là cái giáo viên của trường, hoặc là phụ huynh của trường, hoặc là những cái người dân xung quanh của trường, hay là chính quyền. The children will also study building services, planning, facilities management, and a whole host of other professional practices. And throughout the term of the school, or throughout the term of this curriculum, professional people are invited into the classroom to help the children understand different principles. Tức là cái dự án này thì yêu cầu học sinh cũng phải biết về thiết kế, về quản lý cơ sở vật chất. Do đó nên là cái chương trình cũng đã mời những cái người mà đang làm việc trong ngành xây dựng đến để tư vấn cho các em để thực hiện cái dự án này. We use a range of tools in schools in the UK and around the world, including Bentley MicroStation, Autodesk Revit and Format, and even for concept design, we use SketchUp. Tức là cô cũng nói là có rất nhiều những cái công cụ để hỗ trợ cho cái việc thiết kế này. Ví dụ như là các thiết kế SketchUp thì có thể dùng cho các thiết kế ý tưởng, hay là những cái công cụ của Bentley. We want children to be digitally adept, to enhance their digital skills. So this program actually is software agnostic. Cái chương trình này thì cũng mục đích là để cho các bạn làm quen với lại những cái phần mềm mà cũng như là các kỹ năng mà sẽ được sử dụng sau này. When young people have completed their level 1 program, they can then go on to level 2, normally around 14 years old. Khi mà các em mà đã hoàn thành cái chương trình level 1, chương trình cấp độ 1, thì các bạn ấy có thể chuyển sang chương trình cấp độ 2, và thông thường thì cho các bạn từ 14 đến 16 tuổi. And at level 2, the brief becomes design a sustainable building that the community needs, so we can have a range of buildings. Cái yêu cầu cấp độ 2 này cũng là thiết kế và một cái dự án mà cái cộng đồng ở địa phương người ta cần, và có rất là nhiều những cái dự án như thế. Typically, we might have a commuter railway station, a community health center, a scout or guide hut, a nursery or childcare center, and also a community sports center. Ví dụ như các dự án như là thiết kế về ga tàu, các cơ sở y tế, các nhà hướng đạo sinh, các nhà trẻ, hay là các trung tâm thể thao. I'm presenting here the work of Matthew Bateson, a young student from a school in Salford, and his design was for an off-site manufactured student accommodation block. Ở trên cái slide này là một cái sản phẩm của bạn Matthew ở Salford, thì bạn ấy thiết kế một cái ký túc xá. And interestingly, Matthew has now left school at 16 years old, and he is studying an apprenticeship in civil engineering with Mott MacDonald. Matthew thì là một cái học sinh 16 tuổi và hiện nay thì đang thực tập cho Mott MacDonald. He will continue his studies until he's 18, at which time he'll then go on to university sponsored by Mott MacDonald. Cậu ấy thì sẽ tiếp tục học tập cho đến khi cậu ấy 18 tuổi, và sau đấy thì có thể là sẽ làm việc cho Mott MacDonald. I wanted to introduce you to another student. The young lady on the left of the slide is Jess Mello from Sheffield. Cô cũng muốn giới thiệu về
một cái ví dụ khác, đấy là các cô gái đang thiết kế các công việc của cấp độ 2 thì bên tay trái là Jess. Her level 2 project was to design a school for a community in a village in Uganda. Cái công việc ở cái cấp độ 2 của Jess là thiết kế một trường học trong một ngôi làng ở Uganda. So here, even at 14 years old, we can go from off-site manufacturing through to very basic passive design for a school in a poverty-stricken country. Khi mà Jess mới 14 tuổi thì cô cũng đã có cái khả năng mà sử dụng những cái off-site là những cái sản phẩm mà sản xuất ở nhà máy để đưa vào trong cái thiết kế của trường học này. And what we demonstrate here is the breadth of opportunities for young civil engineers in that, yes, they can work on high-level, large projects in the developed world, but also make a huge difference in the developing world. Cái mà họ muốn chứng minh ở đây là những cái bạn trẻ là những người mà có khả năng làm những cái công việc ở cái mức độ khó và mức độ cao như thế này và sẽ tạo nên một cái sự khác biệt rất lớn trong tương lai. Jess went on to study deck level 3 in her school in Sheffield, and this is part of her project for a mixed-use site. And this is her residential scheme for a real site in the center of Sheffield city centre. Đây là một cái sản phẩm của Jess khi mà Jess chuyển sang học ở cấp độ 3 là một cái dự án nhà ở Sheffield, và đây là một cái dự án mà sử dụng các thông tin về thông tin thực tế, tức là các yêu cầu thực tế và các vị trí dự án xây dựng thực tế. Level 3, as I mentioned, is typically studied alongside A-levels at 16 to 18 years old. Như cô đã đề cập đến là cái chương trình cấp độ 3 này là một cái chương trình mà đòi hỏi sinh viên từ độ tuổi 16 đến 18 và sẽ sử dụng các thông tin thực tế, các yêu cầu thực tế để thực hiện các thiết kế. The students at level 3 advance their knowledge gained at level 2 and indeed level 1. And generally speaking, students are looking to advance to university or a higher apprenticeship program. Cái chương trình cấp độ 3 này là cái chương trình nâng cao và chương trình mở rộng kiến thức từ cấp độ 1 và cấp độ 2, và người học thì có cái cơ hội tốt hơn để tiếp tục học lên đại học. The students are using digital skills to explore advanced building services techniques, structural implications, and also clash detection, etc. Người học thì được yêu cầu là sẽ phải sử dụng các kỹ năng nâng cao hơn so với các cấp độ trước về các kết cấu, về các dịch vụ của tòa nhà. And typically they might do something like this: a housing design or an office block, an activity center, mixed-use development, or indeed a school. We've had schools for special education needs. Thì các công trình mà ở cấp độ 3 có thể yêu cầu để thực hiện thiết kế như là các công trình nhà ở, văn phòng hay là các dự án tổ hợp. Jess has now advanced to Loughborough University to study civil engineering. Jess thì hiện nay đang là sinh viên của trường Loughborough và chuyên ngành là kỹ sư xây dựng. And again, this is the work of a classmate of Jess's. This is Chris Jackson. And Chris is now studying at the University of Sheffield. He's studying civil and structural engineering, and this is his level 3 work. Đây cũng là một cái ví dụ khác về cái của Chris. Chris thì là bạn học cùng lớp với Jess. Thì hiện nay Chris cũng đang học kỹ sư dân dụng và kết cấu ở trường Sheffield, và đây cũng là cái dự án về vào năm khi Chris học ở cấp độ 3. So as you might imagine, if a young person has been studying deck from the age of 12 or 13 and on to 14 and 16 and 18 years old through the different levels, they arrive at university or a further education college with a wealth of experience and, even in a child's way, expertise.
Cô có nói là chúng ta có thể thấy là từ các ví dụ thấy thì từ các bạn trẻ từ những lứa tuổi 12, 13 cho đến 14, 16, 18 thì là ở những cái cấp độ khác nhau, và nhưng mà khi mà họ lên học đại học thì họ đã có được một cái trang bị về kiến thức cũng như là về kinh nghiệm mà có thể nói là rất là tốt, và có thể nói là ở mức độ chuyên gia cũng được. We really wanted to offer students also a way of digging deeper into infrastructure, and developed or are developing at the moment the Future Infrastructure Program, which will launch on July the 1st this year. Cô cũng muốn là các bạn trẻ thì quan tâm hơn đến cái cơ sở hạ tầng, thì đấy là lý do mà bên cô phát triển cái chương trình cơ sở hạ tầng tương lai. Cái chương trình đã được triển khai tháng 7 năm vừa rồi. Năm Children study an in-depth project. At the moment, we're working with Virgin Hyperloop One on a Hyperloop system. Các bạn học viên thì sẽ tham gia vào những cái dự án lớn, và đây là một cái ví dụ về cái chương trình Hyperloop. Hyperloop là một cái dự án vận tải siêu tốc. Có thể các bạn sẽ tìm thêm những thông tin về cái chương trình này. And the idea here really is to take the students through a project and look at future leadership also, because a great major project needs a great leader. Cái mục tiêu chính đấy là cho các bạn học viên trải nghiệm các dự án thực, và các bạn ấy có thể có thể có được những cái kỹ năng về leadership, là những cái kỹ năng mà sau này những cái dự án lớn rất là cần, kỹ năng về lãnh đạo. The students will typically go through a one-year program where they look at the sustainability impact of a major project, but they'll also explore, the common data environment. They'll explore cybersecurity with a major project, financing of a major project. So it really allows them to explore and research major projects with a view to supporting university life. Thường thì các chương trình này sẽ có là những cái chương trình mà 1 năm, thì các bạn học viên sẽ khám phá những cái khía cạnh của cái dự án lớn, như là tính bền vững, hay là cái tính mà về tài chính, cũng như là về cyber security là cái an ninh mạng. Thì cái điều mà các bạn ấy khám phá cũng như là các bạn ấy nghiên cứu trong những cái dự án này thì là một cái kiến thức cũng như là một kinh nghiệm rất tốt để làm cái hành trang cho các bạn học thêm trong cái chương trình đại học. Just recently also, over in Thailand, we've gone right back to the beginning, and actually the first DEC primary school has evolved. So we have children studying DEC through the awards system at 10 or 11 years old. But interestingly, the 10 or 11 years old children are also teaching children as young as 6 or 7. Đây là cái dự án DEC đã được triển khai ở Thái Lan, và đã giới thiệu cái chương trình DEC này ở cấp độ là trường tiểu học, dạy cho các bạn từ độ lứa tuổi 10 và 11 tuổi, và thậm chí là có cả những chương trình cho các bạn ở lứa tuổi 6 và 7. And so you can see DEC actually covers the whole of a child's life, and we want children to grow up with the built environment from as young as we possibly can. It's an exciting space to be. Cái chương trình DEC này là một cái chương trình mà giúp cho các bạn trẻ là tham gia vào cái lĩnh vực xây dựng từ khi rất là sớm, và cô nói là host of the challenge, tức là cả một cái sự thách thức. I wanted to explain to you some of the pathways that students follow once they've completed the DEC program. Cô muốn giới thiệu một số cái ngành nghề mà cái học viên của cái chương trình DEC này sẽ theo đuổi trong tương lai. And Dan, if you would you just read through some of the career destinations that I've marked on this slide? Các bạn có thể nhìn thấy là ở trên slide có những cái ngành nghề, ví dụ như là kỹ sư dân dụng, hay là kỹ sư dịch vụ tòa nhà,
kỹ sư về kỹ thuật số, quản lý xây dựng, kiến trúc, công nghệ kiến trúc, về khảo sát hay là về dự toán. So we asked children when they were 12 or 13 years old, when they started on the DEC program, what did they want to be? And we had a range of responses. And this young man, Oliver, had no idea. Khi mà bắt đầu cái chương trình này, thường ở lứa tuổi 12, 13 thì họ hỏi các bạn học viên là các bạn muốn làm gì. Thì đối với lại trường hợp của Oliver này thì là cậu ấy không có cái ý tưởng gì về nghề nghiệp của mình trong tương lai cả. Oliver studied DEC at level 2 and level 3 and is now a CAD technician within Arup in Sheffield. Oliver thì đã tham gia cái chương trình DEC ở cấp độ 2 và cấp độ 3 và hiện tại thì cậu ấy đang là một kỹ thuật viên CAD ở Arup. Eliza wanted to go into medicine when she was 15 years old. She started DEC a little later in life, but she decided that when she studied DEC, that she wanted actually to become a civil engineer and is now about to go to university at Hertford to study civil engineering. Eliza là cái trường hợp mà ban đầu thì cô ấy muốn sau này làm việc trong cái ngành dược phẩm. Tuy nhiên là sau khi tham gia cái chương trình DEC ở cấp độ 1 thì cô ấy đã có cái mong muốn là trở thành cái kỹ sư dân dụng, và hiện nay thì cô ấy đang trong cái quá trình mà trở thành đang trong quá trình mà học cái ngành kỹ sư dân dụng ở trường Naviswork. Eliza's family have are in medicine themselves, and it was always going to be the preferred destination for Eliza. But when she discovered DEC, she also discovered, and I quote from her, that she can save more lives as a civil engineer. Tức là cô có kể là gia đình của Eliza này là cái gia đình mà đã có cái truyền thống làm trong cái ngành dược phẩm và mong muốn là Eliza sẽ đi theo cái con đường đấy. Cũng như là Eliza chia sẻ là khi mà làm việc trong cái ngành dược phẩm này thì có thể cứu được nhiều người hơn là làm trong cái về kỹ thuật. And here's another student. Sam wanted to be an architect at 12 years old. Đây là một cái sinh viên khác, Sam, thì ở độ tuổi 12 thì cậu ấy đã muốn trở thành một kiến trúc sư. But as Sam progressed through DEC level 2 and DEC level 3, he actually became fascinated with building services and is now at London South Bank University studying building services engineering, and his ambition is to specialize in lighting. Sam thì đã tham gia cái chương trình DEC ở cấp độ 2 và cấp độ 3. Hiện nay thì cậu ấy cũng là và cậu ấy có một cái sự yêu thích trong cái việc mà có cái sự yêu thích trong cái ngành nghề là làm cái dịch vụ tòa nhà, và hiện nay thì cậu ấy cũng là cái kỹ sư tập sự về dịch vụ tòa nhà ở Islington Wood, và cậu cũng đang học kỹ sư về dịch vụ tòa nhà ở trường London South Bank University. The photograph that you see is Sam a couple of years ago when he was presented to Her Majesty the Queen at the Royal Institution of Chartered Surveyors, representing exceptional young built environment talent. Các bạn có nhìn thấy cái bức ảnh ở trong cái slide này, đấy là ảnh Sam một vài năm trước đã được gặp nữ hoàng Anh với tư cách là đại diện cho những cái tài năng trẻ trong lĩnh vực xây dựng. The next slide is Lauren Cunningham, and Lauren believed as a child that was very, very good at maths that she would progress into finance or accountancy. Một cái ví dụ tiếp theo là Lauren, thì Lauren là học rất là tốt môn toán, và đấy là lý do mà cô ấy muốn sau này sẽ làm việc trong ngành tài chính. And then Lauren's teacher persuaded her to look at DEC and undertake DEC at level 2 from years 9 to 11 in her secondary school in Salford. Tuy nhiên là giáo viên của Lauren thì đã thuyết phục cô là tham gia cái chương trình DEC này, và Lauren đã tham gia cái chương trình DEC cấp độ 2 vào năm 2017 ở. Lauren was really excited by the program, and now she's at Liverpool John Moores University. She has a job with WSP, again, another big global name,
She's on secondment to Belfast Beatty for some site experience, and this young lady will one day be a great engineer, I know that. Và Lauren thì sau đó thì đã rất là thích thú với lại cái chương trình DEX này. Và cô hiện nay thì cũng đang là một cái kỹ sư tập sự ở một cái tập đoàn lớn WSB, và cô Alison tin tưởng là Lauren sau này sẽ trở thành một kỹ sư rất là tài năng. I think what's really important with our children is the impact on their own social mobility. And this slide is a text message that I received from Lauren back in January last year. And she just got her first house at 19 years old. If you maybe translate this slide for me, Anne, that would be lovely. Yes, thì cô có lấy thì cái slide này là cái tin nhắn mà Lauren đã gửi cho cô vào cái tháng 1 năm ngoái. Thì Lauren đã nói là hiện nay thì là ở cái độ tuổi 20 mà cô ấy đã có một cái mức lương rất là cao, và cô ấy đã mua được cái ngôi nhà đầu tiên. Tất cả là nhờ là cô ấy tự mua chứ không có cái sự đóng góp của bố mẹ, và cô ấy rất là muốn cảm ơn đến cô Alison cũng như là ông McDonough đã giúp cho cô đạt được điều này. Mr. McDonough is her deck teacher, and I'm going to come on to the impact of teachers because deck has an extraordinary impact on the development of teaching too. Ông McDonough chính là giáo viên DEX của Lauren, và cô ấy sẽ nói về những cái tác động của giáo viên trong những cái slide sắp tới. So if you think of design technology as a very wide subject that also incorporates product design, textiles, and even home economics. This is a teacher, Naps Gallimore, who was a design technology textiles specialist. Thì cái trường hợp giáo viên đầu tiên mà cô muốn nói đến ấy là cô Nap. Thì cái background của cô ấy là một cái nhà thiết kế thời trang cũng như là một cái nhà thiết kế các sản phẩm. So Naps, as a teacher, taught textiles, and I want you to consider, you know, she was used to teaching young students how to make clothes, and consider how you might make a pair of trousers. Thì cô Nap là cái giáo viên cho ngành dệt may, và cái nội dung chính mà cô ấy dạy cho học sinh ấy là làm thế nào để tạo ra quần áo. So a pair of trousers is a product, and the design of a pair of trousers is made for a person. It will have a size. It will be made out of a certain material. It will have a certain cost. And indeed, it will have an end of life. Thì cái việc thiết kế quần áo này nó cũng bao gồm rất là nhiều các khía cạnh, ví dụ như là phải lựa chọn vật liệu, hay là về chi phí, cũng như là các style khác nhau. So consider a pair of trousers compared to a building. A building has an end user, it has materials, it has an end of life, it has a cost, and it certainly has design. Thì khi mà so sánh cái việc thiết kế quần áo với việc thiết kế tòa nhà thì cũng có nhiều điểm chung, ví dụ như chúng ta cũng đều phải xem xét đến vật liệu, về chi phí, về người dùng. So you might consider that the design process of anything from a pair of trousers, a computer, a telephone, a radio, the things that children were making in schools, the design process is the same as a building. It is a product. It's just a bigger product. Thì cô cũng có nói là cái việc thiết kế các sản phẩm khác nhau, ví dụ như máy tính hay điện thoại hay quần áo hay building, thì nó cũng là một cái quá trình mà có cái quá trình tương tự nhau. So because these teachers understood the design process, it was very easy to transform their knowledge and extend that knowledge to the design of a building. Và đấy cũng là một cái điều kiện thuận lợi khi mà cô chuyển từ cái việc thiết kế các sản phẩm sang thiết kế tòa nhà. And hence we taught Naps to become a deck teacher. She became the lead teacher at school. She was supported by an amazing charity of engineers who helped her develop her own knowledge.
and she ended up with the best GCSE results in school through the DEC qualification. Thì sau khi Nat trở thành giáo viên của chương trình DEX thì cô đã trở thành cái trưởng nhóm giáo viên tại cái trường đó, và cô cũng được nhận được cái sự hỗ trợ rất là lớn từ cái tổ chức ở địa phương, và cô cũng đã đạt được cái giải thưởng GCSE tốt nhất của trường. Thì mình đoán là cái giải thưởng GCSE là cái giải thưởng dành cho cái hệ thống trường trung học cơ sở ở UK. And I talked earlier about Lauren and her teacher, Mr. McDonough. Mr. McDonough was a product design specialist teacher at school. Thì chúng ta đã nhắc đến cái ông McDonough ở cái slide trước, thì ông McDonough cũng là một cái người mà thiết kế sản phẩm ở cái trường của ông đó, dạy cái môn thiết kế sản phẩm ở trường của ông đó. Daniel McDonough started teaching Design Engineer Construct in 2012. Ông Daniel thì bắt đầu cái chương trình vào năm 2012. He continued to teach DEC, became the lead DEC teacher, and actually he was recognized for his teaching skills. He won the Institution of Civil Engineers ICE 200 medal last year, the first non-civil engineer to win an ICE award. Ông McDonald này đã nhận được rất nhiều cái giải thưởng, mặc dù là cái background của ông ấy không phải là cái kỹ sư kết cấu, kỹ sư dân dụng, nhưng mà ông đã nhận được rất nhiều cái giải thưởng ICE, và ông thì cũng đã được công nhận là một người mà đã dạy qua rất nhiều các cấp bậc, và chính ông cũng là người mà phát triển cái chương trình đào tạo giáo viên. And now Daniel is the Teaching Development Manager for Class of Your Own. He works for me full-time now and uses his DEC teaching expertise to teach new DEC teachers all around the world. Hiện nay thì Daniel đã chuyển sang làm việc cho bà Alison, và ông ấy phụ trách là đào tạo những cái giáo viên DEC mới. It's just so important with new teachers that we have the credibility. And Dan brings great credibility to the DEC program. He is a teacher, he is a DEC teacher, and now he's helping teachers and indeed the students to engage with DEC and getting teachers to have the confidence to deliver a program that might at first seem a little strange. Việc mà ông Daniel xuất phát từ một giáo viên của một trường trung học, sau đó thì chuyển sang làm cho DEC là một cái điều kiện rất là thuận lợi, và ông ấy cũng hiện nay thì ông ấy đang giúp những cái giáo viên DEC mới là có thêm cái sự tự tin khi mà chuyển sang một cái vị trí mới. And certainly when we come out of lockdown and we start to roll this program out in Vietnam, it's myself and Dan that will be helping teachers through the program in the early stages. Và bà ấy và Daniel thì cũng sẽ giúp triển khai các hỗ trợ các chương trình đã hỗ trợ các chương trình này ở Việt Nam rồi. I also wanted to introduce you to the Built Environment Specialist Teachers Program. Cô cũng muốn giới thiệu về cái chương trình là Built Environment Specialist Program, là cái chương trình mà dành cho những cái chuyên gia trong cái ngành xây dựng tham gia vào cái chương trình DEC này. This is a program that we've developed for industry professionals who want to help schools and universities and indeed colleges to advance their teaching a little faster and with more confidence. Đây là một cái chương trình dành cho những cái người làm nghề trong ngành xây dựng mà muốn hỗ trợ các trường đại học cũng như là các trường cao đẳng là thúc đẩy cái chương trình, đưa cái chương trình này, thúc đẩy cái chương trình này có một cái sự hiệu quả nhanh hơn. So here as an example is Bill Holden. Bill is a structural engineering specialist and a BIM specialist. Đây là một cái ví dụ về Bill. Bill thì đang làm một cái chuyên gia về kết cấu cũng như là chuyên gia về BIM. Bill is studying a Built Environment Specialist program, and he now supports NAPS Gallimore in Norbury Manor High School for Girls. So he's increasing his teaching knowledge
but also exchanging his professional expertise and helping inform the teacher. Ông Bill hiện nay thì đang hỗ trợ một cái trường Norbury, là một trường nữ, và thông qua cái việc là dựa vào cái chương trình đó thì ông ấy cũng có được cái kinh nghiệm trong giảng dạy. Tuy nhiên là ông cũng sẽ giúp là truyền đạt những cái kiến thức chuyên ngành cho các giáo viên DEC ở trường đó. So here I just wanted to show you the impact of the DEC program in a period that's been challenging for everyone while we've been going through the coronavirus lockdown. Sau đây thì bà ấy muốn giới thiệu những cái tác động của chương trình DEC này trong cái thời gian lockdown. I think it shows you the opportunity that universities and industry can have in impacting young people even when they're all having to be schooled from home. Đây là một cái chương trình mà giúp cho các trường đại học cũng như là các doanh nghiệp có những cái tác động đến với những cái người học viên ngay cả khi mà họ ở nhà. Every year we run a challenge for young people that any school anywhere in the world can take part in. And this year we challenge young people to design a sustainable learning center in Dubai. Hàng năm thì đều có các cuộc thi cho các bạn học viên, và năm nay thì cái chủ đề là thiết kế một cái trung tâm học bền vững ở Dubai. This learning center is obviously in the desert. It's a very challenging environment where the children have to think about extreme temperatures and different climate issues. Thì cái chương trình này cũng thách thức các bạn học viên, là bởi vì là đây là một cái dự án mà sẽ có những cái điều kiện khắc nghiệt về thời tiết. Cái dự án này thì sẽ được thiết kế cái trung tâm học tập này trong cái điều kiện là có cái sự khắc nghiệt về nhiệt độ cũng như là về thời tiết, về cái sự ảnh hưởng của cái sự biến đổi thời tiết. Normally these challenges would be undertaken in school and would be the responsibility of a teacher to help the children come up with some of these ideas to deliver a project. Thông thường thì những cái cuộc thi này sẽ được tổ chức ở các trường, và các giáo viên thì sẽ giúp các bạn học viên thực hiện những cái dự án này. But of course, children all around the world are now having to study from home. So we created a platform with the help of Heriot-Watt University and the Emirates Green Building Council. Tuy nhiên là hiện nay trong cái điều kiện mà trẻ em đều phải học tập từ nhà thì bên đó đã sử dụng một cái nền tảng trực tuyến với sự giúp đỡ của trường Heriot-Watt và cái Emirates Green Building. And we were able to reach 2,000 children in 300 schools across the UK via social media and a chat room safe environment. So the children could ask the questions of all these people you see on the screen. They made videos as tutorials, and 2,000 children were able to have a virtual work experience and claim a DEC award. Cái chương trình này thì cũng đã tiếp cận được với lại hơn 2.000 trẻ em đến từ hơn 300 trường ở UK, và thông qua các cái chương trình mạng xã hội, và các bạn học viên thì có cái cơ hội để hỏi cũng như là đặt câu hỏi cho bất kỳ ai, cũng như là trải nghiệm cái việc mà làm việc online, làm việc trực tuyến. We've basically proven that even when children are at home, we can still inspire them to choose a career in the built environment. And again, we would encourage colleagues in Vietnam to consider this is a great way to engage young people. Cái chương trình này đã chứng minh rằng là kể cả mà khi mà các học sinh phải học từ nhà thì cái chương trình DEC này cũng có thể truyền cảm hứng cho các bạn ấy về cái môi trường xây dựng, và bà ấy cũng đưa ra lời khuyên là các chương trình ở Việt Nam mình cũng có thể áp dụng những cái nền tảng trực tuyến này để đưa cái chương trình kết nối cái chương trình này đến với lại các bạn học sinh trung học cơ sở. And just to give you an example of the learning that went on day one, the children had no idea what they were going to do. But by day 3, these are 15-year-old children. They were asking questions such as, how much solar energy can I produce in this building? And can I use reverse osmosis
to capture water. Bà ấy đưa ra một cái ví dụ là trong cái chương trình đó thì cái ngày thứ nhất ấy, thì các bạn học viên là hầu như là không có cái idea nào về cái chương trình này, không có một cái nhận thức nào về cái chương trình này, nhưng mà đến ngày thứ ba thì đã có khoảng 50 các bạn là đặt những cái câu hỏi rất là thú vị, ví dụ như là về cái các bạn đã tiêu thụ hết bao nhiêu năng lượng trong một ngày, hoặc là về mức độ tiêu thụ của nước. All the children were engaged, excited. They had a lot of fun. They felt professional. It was a great spirit all week. And now those 300 schools want to explore the built environment more. So we're able to offer the DEC program to all 300 schools. But this is where the excitement was ignited. Các bạn học viên thì đã rất là thích thú đối với cái chương trình này, và các bạn ấy có một cái cảm giác là được làm việc một cách chuyên nghiệp, và qua đó thì 300 cái trường học ở UK đấy đã cũng bày tỏ cái sự quan tâm đến với lại cái ngành xây dựng, và cái chương trình DEC này thì có thể kết nối với lại các trường học đó. So I hope you've enjoyed my presentation about design, engineer, construct. Bà ấy hy vọng là chúng ta đã có một cái buổi chia sẻ về cái chương trình thiết kế kỹ thuật xây dựng rất là thú vị. The organization has been around now for more than 11 years, and we really feel that we are in a position to support colleagues across the world to introduce the built environment and the digital built environment to young people everywhere. And I'd be delighted to take any questions that anybody has who's joined me this morning. Cái tổ chức của bà thì đến nay thì đã hoạt động được hơn 11 năm, và mục đích chính là hỗ trợ các trường đại học, hỗ trợ các giới thiệu cái chương trình, những cái ngành nghề trong cái ngành xây dựng đến với lại các trường học ở cấp độ trung học cơ sở, và bà ấy rất là mong muốn là sẽ nhận được các câu hỏi của mọi người. If anybody would like to contact us, there's an email address that they can use. It's support@classofyourown.com. And without further ado, I'll return to the screen and get back to reality. Thank you, Alison. Thank you very much. Vừa rồi là cái trình bày của Alison, thì không biết là có anh chị và các bạn nào mà có câu hỏi thì có muốn trao đổi trực tiếp không ạ? Thì có thể bật mic lên và có thể đặt các cái câu hỏi ạ. Có cái không thì có cái link Slido ở đây, mọi người có thể vào và đặt câu hỏi cho Alison. Yes, so I can see here what is the most difficult when you introduce to DEC to schools. Well, that has to be teacher fear. And I'll explain, if Anne wants to just translate for me, I'll explain what I mean by that. Mình ơi. Chị Xuân ơi, chị Xuân chờ một chút, Alison đang trả lời cái câu hỏi ở trên này ạ. Dạ. Ân ơi, Ân có thể giúp phần câu hỏi này được không? Câu hỏi này là cái điều mà khó khăn nhất khi mà giới thiệu cái chương trình DEC này đến các trường là gì, thì bà có đề cập đến là cái sự sợ hãi, cái fear của các trường khi mà tiếp cận với một cái chương trình mới. Thì bà phải giải thích rất là cặn kẽ đấy là cái chương trình này mang lại những lợi ích gì và mục đích chính là gì. So typically, when DEC is first introduced into a school, the built environment is not a subject that's generally delivered in schools. So teachers, despite the fact that they live and work and play in the built environment, it's a subject that's unknown to them. Tức là thông thường thì những cái ngành nghề trong cái ngành xây dựng này thì không phải là những cái môn học ở cấp độ trường trung học cơ sở, nên là bên bà Alison thì sẽ phải giải thích cho các giáo viên là nội dung của các môn học mà liên quan đến các ngành nghề trong cái lĩnh vực xây dựng là gì. You might consider that teachers are generally the holders of the knowledge in the classroom, and also when it comes to using technology in schools,
technology is not really something that is used to such an extent. Thì chúng ta đều biết là các giáo viên chính là những cái người mà truyền đạt kiến thức ở trong các lớp học, và khi mà nói đến cái việc công nghệ, về cái công nghệ, môn học công nghệ ở trong trường ấy, thì nó không sorry Alison, can you explain more about the technology in school? Yes, You so just mentioned technology, absolutely. We use some very advanced technology in the built environment. And I think it's really important that children have access to the same technology so that we can ensure that they're moving into the built environment in a professional way that gives them the digital skills to hit the ground running straight away. Okay. So bà có nói là những cái kỹ thuật, những cái công nghệ mà chúng ta dùng trong ngành xây dựng ấy thì đều là những cái công nghệ rất là mới, và cái chương trình này phải đảm bảo là các học sinh cũng phải được là tiếp cận đến với công nghệ đấy từ trong cái trường học, để đảm bảo là những cái kỹ năng về kỹ thuật số sau này sẽ dùng trong cái ngành xây dựng số. Thì có thể bà đang đề cập đến một cái khó khăn, đấy là việc mà giới thiệu các phần mềm hoặc là giới thiệu các công nghệ mới của ngành xây dựng ở trong các trường học. So we have a specialist training program for teachers to give them the confidence to see the STEM subjects within design, engineer, construct, and indeed to use the technology in a very productive way to ensure that the children are advancing their technological skills without the barrier of fear. Tức là bên bà phải cử những cái chuyên gia về công nghệ đến để trao đổi với lại các giáo viên và mang lại cho họ cái sự tự tin là những cái môn học STEAM đấy thì có thể được chuyển hóa trong những cái ngành nghề trong cái môi trường xây dựng như thế nào, và đồng thời đảm bảo là học sinh có thể lợi dụng được có thể học hỏi được những cái kỹ năng về cái công nghệ để sau này có thể sử dụng trong cái môi trường xây dựng. So hopefully, if we can encourage teachers to have the confidence to try DEC, which is where the small projects come into their own, then hopefully they can overcome that fear and see DEC as a STEM subject and not as a specialist built environment subject. Bà đề cập đến là cái việc mà chúng ta thuyết phục được các giáo viên là coi cái môn DEC này, tức là vượt qua cái sự sợ hãi và coi cái môn DEC này như là những cái môn trong cái môn học STEAM, thì cái việc chính là cái giáo viên chính là người mang lại những cái kiến thức và giảng dạy cho học sinh. Thì thông qua cái việc là giáo viên vượt qua cái sự sợ hãi và đưa cái môn học này đến gần với lại học sinh hơn, thì đấy sẽ là cái điều mà sẽ giúp cho cái việc tiếp cận những cái chương trình DEC tiếp cận những cái trường dễ hơn. So hopefully that's answered the question about the difficulty, because certainly where children are concerned, every child loves DEC, and I can say that hand on heart. So if we can help teachers to overcome their own fear, then certainly the children have no fear. Bà cũng nói là cái chương trình DEC này thì thông qua chương trình DEC này thì thấy là các bạn học sinh thì rất là thích cái chương trình DEC này. Vậy quan trọng là giúp cho giáo viên họ vượt qua cái sự sợ hãi, họ có cái sự tự tin để đưa cái môn DEC này vào trong giảng dạy trong nhà trường. Hopefully that's helped. I'm going to move on to the question of the cost of DEC. In the UK, DEC is actually funded by industry through the Adopt a School scheme. And schools have the responsibility to pay for the qualifications. Ở UK thì cái chương trình DEC này là được hỗ trợ, được funded, là được cấp tiền đấy từ industry thông qua cái chương trình là Adopt a School, là cái chương trình mà nhận đỡ đầu các trường, và các trường thì sẽ phải trả cho cái phí mà được cấp cái qualification, là cấp cái chứng chỉ tham gia cái chương trình đó. The reason that DEC is funded by industry is because industry companies all around the world wish to achieve corporate social responsibility, key performance indicators, outcomes. Cái lý do mà cái chương trình DEC này được cấp tiền từ industry là bởi vì bà con nhắc đến cái corporate social responsibility, là cái chương trình trách nhiệm cộng đồng của các doanh nghiệp. Thì
được hiểu là các doanh nghiệp phải có một cái mức độ đóng góp cho cộng đồng như thế nào đấy hàng năm, thì có thể là các doanh nghiệp đã lựa chọn cái chương trình DEX này để thể hiện cái trách nhiệm cộng đồng của mình. It would be marvelous if we could take the same approach in Vietnam and encourage industry to sponsor schools and develop the same relationships that Mott MacDonald and others have. But again, it's something that we will want to explore again with Vietnam and perhaps the Vietnamese government as to how we can make DEC affordable in Vietnam. Bà cũng chia sẻ là bà rất mong muốn cái chương trình này sẽ được thực hiện ở Việt Nam, và cũng mong muốn là cái sự hỗ trợ từ chính phủ để cái chương trình này là có thể thực hiện được affordable, là có thể ở cái mức độ mà các doanh nghiệp có thể hỗ trợ được các trường. And hopefully we can share those conversations with colleagues as soon as we've had them. Và bà sẽ chia sẻ cái ý tưởng này khi mà chúng ta có được những cái sự hỗ trợ đó. I'm going to move on to application for the program. And does the program take a lot of student time? Well, application for the program, again, we want to formulate a way forward with colleagues in Vietnam. So again, I think this will, become apparent in the future. Alison, I think the question is about how to register for the program as a student in a school. Yep. And I think that's something that we need to explore with Ben and colleagues, because in Vietnam, I'm not entirely sure with the UK Prosperity Fund how it's going to roll out. But ordinarily, a school will simply sign up with ourselves. They'll register with Class of Your Own, and then we'll implement teaching and learning through a program of generally at least 2 years. Tức là bà nói là có thể là có sự khác biệt giữa UK và Việt Nam. Thì thông thường ở UK thì các trường sẽ có cái sự hợp tác với bên đó, và cái việc học sinh đăng ký như nào là thông qua trường, và mỗi một chương trình này thì bên bà sẽ hợp tác với các trường thông thường là 2 năm. Each program, each level generally is studied over a 2-year period. So if students are starting at 12 years old, they can expect to finish the program at 18. But again, the program is very, very flexible. So it could be that we could roll this out over a 2-year intensive program or during normal student time from 12 to 18. Thông thường thì mỗi một cái cấp độ là sẽ là một cái chương trình kéo dài 2 năm, và học sinh thì có thể theo cái chương trình này từ năm 12 đến năm 18 tuổi. Tuy nhiên bà cũng nói là chương trình này rất là linh hoạt. Colleges in the UK can undertake DEC level 1, 2 and 3 within 2 years. Có nhiều cái trường hợp là các bạn từ level 1 cho đến level 3 chỉ trong 2 năm, chuyển từ level 1 sang level 3 chỉ trong 2 năm. What skills do you need to learn after completing school at 18? Alison, so maybe maybe before answering this question, maybe we can ask if anybody present at the in the webinar can would like to have a direct question with you. I know that Xuân from Ho Chi Minh City College, and there's also Sơn from Korea have some questions. So. Of course. Yeah. By all means, we leave the written question a little bit later. That's fine, no problem. Chị Xuân ơi. Chị Xuân ơi. Dạ. Chị có gì muốn trao đổi ạ? Chị muốn trao đổi với lại Alison. Thì trước tiên thì chị xin chào cô Alison và chào mọi người. Cảm ơn cô đã chia sẻ những cái thông tin rất là hữu ích về cái chương trình đào tạo của DEC, và tôi thì cảm thấy rất là thú vị với cái chương trình học và những cái giáo viên đã tham gia đào tạo nơi đây, và đây cũng là những cái thông tin hữu ích và giúp tôi có thêm cái kinh nghiệm trong giảng dạy học sinh nhỏ tuổi. Và trường trung cấp xây dựng thì cũng đào tạo đối tượng học sinh tốt nghiệp mà trung học cơ sở, tức là 15 tuổi trở lên, và
qua chia sẻ của cô Alison thì cô cũng đã chia sẻ về chương trình đào tạo của cô là từng level 1, và nhà trường thì cũng thấy rằng là có một vài điểm tương đồng, nên cũng rất mong muốn được kết nối và tiếp cận với cái chương trình của cô Alison. Và nội dung thứ ba là Xuân cũng muốn hỏi cô rằng là rất là mong muốn là cô Alison chia sẻ về cái chương trình đào tạo cho đối tượng từ 11 đến 15 tuổi, chia sẻ về các cái môn học chính của chương trình và các môn học hỗ trợ để các em có thể học tập tốt hơn, và cái quy mô dự án mà các em tham gia trong quá trình học đó thì nó như thế nào. Mong muốn cô chia sẻ. Còn một cái nhỏ nữa thôi. Hay là phải ngắt ra hả Bình? Chắc là cứ trao đổi từ từ chị ạ. Điều đầu tiên là mong muốn là được kết nối tiếp cận, tức là chỉ đấy là cái chương trình của cô thì nó tương đồng với lại chương trình của nhà trường, nên rất là em hiểu. So Alison, Xuân have several questions that I have to break it down so we can have like just some question at a time. So she thinks that the DEC program is very in the direction that Ho Chi Minh City Construction College want to aim and develop at, because that college have students from 15 years old also. So it's she really want to connect and approach with the program, but I think that we will need to have a separate discussion to find out more about how we can implement that program in Vietnam. Me and Quân also discuss with British Council, and then we'll reach out to some maybe main company in the industry to kind of organize the same in UK, because I think that it's actually the industry who fund through the school and then get a DEC program. Is that correct? Yes. That's how it works, and indeed, as we're looking, as we're working in other countries, they are taking the same methodology. I think because corporate social responsibility has become such a big thing universally, where industry is complaining about skills coming through and needing more advanced digital skills to transform the industry, but unless they, forgive me, put their money where their mouth is and start to look at talent from young age and develop a talent pipeline, then it's just not going to happen, and we'll be having the same conversations in another 10 years. So I think it's an industry responsibility to help schools generate the talent that they need. Okay. Thì chị Xuân ơi, về cái câu hỏi đầu tiên ấy là về cái làm thế nào để kết nối và tiếp cận với lại cái chương trình DEC ấy, thì Alison cũng có giải thích là ngay tại Anh ấy, thì cái cách mà thực hiện cái chương trình này đó là các cái công ty trong ngành công nghiệp, ví dụ như là McDonald's hay là các cái đơn vị nhà thầu này, hay là đơn vị tư vấn này, khi mà họ có cái nhu cầu là nhận được các cái nhân sự tốt thì họ kết nối trực tiếp với lại trường, sau đó thì trường sẽ triển khai cái chương trình DEC program đấy, tại vì là sẽ cần một cái khoản phí để có thể là làm các cái công việc, ví dụ đào tạo giáo viên này, hay là làm các cái công việc có liên quan. Thì ở các cái nước khác nhau thì đều là cái cách triển khai như vậy, tức là các cái đơn vị tập đoàn, tổng thầu hay là thiết kế thì họ muốn nhận được cái nhân sự tốt thì họ làm việc với nhà trường để có thể là triển khai các cái chương trình nội dung này. Sau đó thì nhà trường sẽ đào tạo nhân sự giúp cho họ. Em với anh Quân cũng đã trao đổi với lại bên phía Hội đồng Anh, thế tuy nhiên là cái này thì chắc là cũng sẽ phải tổ chức theo cái hướng là xem các cái đơn vị
trong ngành mà cần nhân sự thì mình set up cái này. Thì về cái nội dung này thì em nghĩ là sẽ cần các cái buổi làm việc riêng thêm sau, giữa trường, giữa bên phía ban chỉ đạo cũng như là bên phía Alison để tìm hiểu rõ hơn về các cái điều kiện cần. Bây giờ em sẽ chuyển sang câu thứ hai. So Alison, so I would like to ask if you can share and then talk a little bit more about the level 1 from 11 to 15 years old. What is the main subject that students need to learn? And then what is the size of the projects that you will require students to do in that level? Yeah, so level 1 really is the starting point. So level 1, if you think about the student brief, it's to design a sustainable community building to teach people about green planet, about a better environment. And I'll just give you time to translate, Ben. Is that the way you want to do this? Yes. Yes. Thì Xuân ơi, cái bình thường cái chương trình mà ở cái cấp độ đấy thì các bạn sẽ cần phải làm một cái công trình nào đó cho cộng đồng mà đảm bảo cái tính bền vững, cái tính xanh của công trình đấy. Please go ahead. So we break it down into the themes of sustainability, community, and the building itself. So we get children, first of all, to explore what does sustainability mean on a very local level. Thì nó sẽ bao gồm các cái mặt khác nhau, ví dụ như là cái tính bền vững, rồi cái tính cộng đồng, cũng như là về cái công trình trực tiếp đấy. The children will generally start to look at how people behave in sustainable ways, because of course they're trying to develop a building design that will teach people about living sustainably. So it's important that the children themselves discover what people already do, how they behave, what they understand. Thì cái điều đầu tiên mà cần phải làm đó là quan sát cũng như là tìm hiểu xem là những cái con người ở trong cái cộng đồng đấy thì họ cư xử như thế nào, rồi học cái cách mà thiết kế làm sao để có thể là gần như là kiểu đào tạo hay là hướng dẫn những cái con người đấy là ứng xử theo cái mục tiêu về bền vững, về tức là hiện tại đang như thế nào, và cái mục tiêu mình muốn cái công trình sau này nó như thế nào. And then we progress the children to consider the clients, because the people who will use the building is the local community. But of course, understanding who the local community is very important as part of an architectural brief anyway. So they have to understand the people who will be using the building. And that goes into young people, the elderly, disability. So we're really, really talking to the children here about inclusive design. Các bạn học sinh đấy sẽ phải xem xét xem là những cái người sử dụng của cái công trình đấy sau này như thế nào. Ví dụ như là những cái người ở trong cái cộng đồng đó, từ những người già, những người tàn tật hay là vân vân, thì họ sử dụng cái công trình đó như thế nào, thì là trong chương trình thì sẽ dạy các bạn là về các cái kiến thức về để có thể là xây dựng cái thiết kế. And once they've been able to understand the principles of sustainable design and indeed the end user, because this is end user centric design, they can start to explore the sort of building materials, the building services and energy efficiency. The children will understand the impact of orientation on a building, so get an orientation right, to harness obviously solar energy and so on. Thì có rất nhiều các cái nội dung mà các bạn cần phải học, ví dụ như là các cái nguyên lý về thiết kế bền vững nó như thế nào này, hay là nghĩ đến những cái người sử dụng cuối cùng,
hay là lựa chọn cái vật liệu như thế nào, hay là cái về cái hướng, rồi cũng như là về năng lượng. Thực sự là các bạn mặc dù là tuổi rất là nhỏ nhưng mà phải học rất là nhiều cái môn mà em nghĩ là nếu mà so sánh với chương trình hiện tại cho các bạn từ 11 đến 15 tuổi thì nó khá là lạ lẫm. They'll explore planning constraints. So, for example, they need to understand that there is a legal constraint around designing a building, that there are laws to follow and building regulations to follow. And we don't get heavy on these regulations, but we do want children to understand that the design, engineering and construction of a building has legal protocols that they have to follow. Ngoài ra thì cái vấn đề về ví dụ như là quy hoạch này, hay là những cái vấn đề về mặt pháp lý, tiêu chuẩn quy chuẩn là tất nhiên là các bạn chỉ cần gọi là biết qua thôi, nhưng mà nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái việc thiết kế, thì những cái nội dung đó cũng sẽ phải đưa vào chương trình. Như vậy là em thấy là chỉ như vậy thôi là đã có rất là nhiều cái nội dung mà cần phải đưa vào rồi. We also want them to understand that the building has to be successful in the future, and the life cycle of the building is very important. So we get them to explore operation and maintenance of the building through the eyes of facilities management. Ngoài ra là trong cái dự án đấy là các bạn còn phải nghĩ đến cái việc là sau này nó sẽ như thế nào trong cả vòng đời, về cái việc là bảo trì vận hành cái công trình đấy nó như thế nào. So it's also important that when they're exploring the building that they're learning from existing buildings, so they can actually use their existing school as a tool to inform good design, and certainly from a building life cycle point of view, explore what works in existing buildings and what doesn't, so they can incorporate these ideas into their new designs. Những cái nội dung về quản lý vận hành hay là về cái phương án thiết kế đấy thì các bạn hoàn toàn có thể rút kinh nghiệm từ những cái công trình mà các bạn đang có hoặc là các bạn biết. Ví dụ như là nếu mà thiết kế trường học thì các bạn có thể là suy nghĩ xem là cái trường học bây giờ mà các bạn đang học thì nó có những cái gì mà không hợp lý, thì các bạn hoàn toàn có thể là đưa ý kiến để có thể đưa vào cái phương án thiết kế. And when all the time they're pulling together these ideas in a digital environment, so the children all the time are developing and advancing their digital building models, and typically at level 1 using Bentley or Autodesk software. Thì ngoài ra thì tất nhiên là cả về các cái công cụ phần mềm nữa, ví dụ như là Autodesk hay là Bentley, thì các bạn cũng sẽ phải học cách sử dụng. And when they've pulled their building together and they're happy that the building is highly energy efficient and highly sustainable, and they've looked at materials and the cost of the materials, so we take them through basic elements of quantity surveying. Và tất nhiên là sau đó thì còn các cái nội dung khác như là về tính toán dự toán, khi mà đã có một cái phương án thiết kế khá là hoàn thiện rồi sẽ dẫn đến đến cái tính toán dự toán. We then the children have to set out their building, so they have to understand Pythagoras theorem, for example, and they'll go and set out the exact dimensions of their building, typically in the playground or the school fields in the school area. Thì xong các bạn cũng sẽ làm các cái phương án để có thể là xây dựng tức là các cái tòa nhà đấy ở một cái khu vực nào đó, ví dụ như là cái sân chơi bây giờ chẳng hạn ở trong trường. So all in all, we're actually helping the children to go from concept to handover, and embedding some of the design, engineering, and construction elements through digital modeling. And ultimately, the children at the very end of the term, which would be, we work in guided learning hours, so 120 guided learning hours, they would then have to produce a professional presentation
which ordinarily they would present in front of academics and the industry people who supported them throughout the program. Mm-hmm. So in 120 hour, is that the learning hour or project hour? That's the guided learning hours. So that's teaching time, and we for total time for anticipated homework and further study, we anticipate around 160 total qualification time. So they're gonna have 40 hours developing the projects. Yeah, I mean, we in those 40 hours, we also incorporate, study for the exam. There's an exam to take. The exam's made up of short answer questions, all around the project. So, and it's not meant to catch children out. The knowledge that they derive within the curriculum is ultimately tested in the exam. Okay, yeah, thank you. Thì nó sẽ rơi vào khoảng độ 160 giờ cả học lẫn là gọi là ôn thi. Thì trong đó thì có 120 giờ là có các cái giáo viên hướng dẫn. Chị Xuân không biết là câu hỏi như vậy là đã chị còn nội dung gì muốn hỏi thêm không ạ? Chị cảm ơn Alison đã chia sẻ cái chương trình này. Thật sự là thấy rằng là đối với lứa tuổi này mà các bạn phải tham gia một cái dự án như thế, và nó rất là ý nghĩa và thiết thực, và các bạn sẽ phải có rất là nhiều những cái kiến thức và kỹ năng trong quá trình để thực hiện cái dự án này. Thì đây đó là một cái mà để mình học hỏi. Thực ra thì mình cũng đang đào tạo đối tượng nhỏ, nên nhiều khi nó cũng hơi khó khăn trong quá trình mà để một cái sản phẩm nó hoàn thiện đó. Do đó rằng là cô chia sẻ như thế này thì giống như mình phải làm cho các bạn hiểu biết rõ hơn về cái công trình, hoặc là về những cái điều mà các bạn sẽ phải làm. Đúng rồi. Nó rồi mới tức là các bạn hiểu rõ về cái việc mà các bạn phải làm và cái người sử dụng nó như thế nào. Đúng rồi. Thì các em nó sẽ có cái đam mê. Đó là cái mà chị thấy rằng là cô chia sẻ nó rất là hay cái vấn đề đó. Hai là chị cũng muốn hỏi thêm một câu hỏi ngắn thôi. Tức là cô có chia sẻ rằng là ở Anh á, thì ở các doanh nghiệp thì họ phải có cái trách nhiệm với cộng đồng. Tức là trong quá trình mà học sinh được học xong, không biết là trong quá trình học sinh đang học hay là đã học xong rồi thì các em sẽ được đến doanh nghiệp để thực tập hay là làm việc. Thì như vậy á, thì khi mà các doanh nghiệp họ sử dụng cái nguồn nhân lực mà khi mà còn quá nhỏ như này á, thì có cảm thấy khó khăn được không? Và làm cách nào để thuyết phục họ sử dụng cái học sinh của mình? Rồi em hiểu rồi. So Alison, maybe one question, because do you have time for another question, or? Yes, of course. I've put out a couple of hours, Ben, so please don't feel pressured by time. It's no problem. So I'd like to ask, when you have a corporate, from construction industry to use, the student can go to the company to learn to do internship and maybe to do real work. Did you see that they have the company have any difficulty of using like a student that haven't graduated yet? Yeah, so I mean, the response from industry has been really, really fantastic. I think that industry is always surprised when they come into a deck classroom and they see 13 and 14-year-old children using the technology that they do, and with such confidence. I mean, clearly the digital skills are, much in demand. But I think also the biggest impression is the attitude of the young people, because they want to learn and they're excited about the industry and they want to go and work in the industry.
And I think, you know, harnessing that excitement has been really, really important for industry. And I think it brings so much to the school when, you know, professionals are coming into the school and really taking these young people seriously. And we now have, I mean, Mott MacDonald is such a great example. I'm so pleased that Mott Mac are supporting this venture, because Mott MacDonald now come directly to our schools for their talent. They know where it is, they know where the schools are, and they know that whenever they have an opening for an internship, for example, that we can fill that position. Yeah. So it's been brilliant. I have to say, it's been absolutely extraordinary. Thì Alison có nói là cái việc mà các cái công ty sử dụng các cái thực tập sinh từ những cái trường từ tuổi rất là nhỏ này thì nó đến từ cả hai phía. Tức là về phía các bạn học sinh thì chỉ mới tầm 14-15 tuổi thôi, nhưng mà các cái kỹ năng về sử dụng công nghệ, kỹ năng về số của họ của các bạn là rất là tốt, và cũng như là cái tinh thần học hỏi, tức là các bạn rất là mong muốn học hỏi. Thế chính vì thế khi mà các cái công ty đến tham dự, gọi là cũng gần như là cử những cái cán bộ tham gia giảng dạy cùng đấy, tức là các chuyên gia giảng dạy cùng, thì họ thấy được cái đấy, và họ cũng khá là bất ngờ vì cái việc là khi mà họ làm công việc bình thường xong rồi là đến đây thấy những cái bạn mà rất là nhỏ lại cũng sử dụng những cái công nghệ như họ, thì dẫn đến là cái việc mà khi mà họ biết được là ở những trường nào có những cái bạn mà rất là giỏi về cái lĩnh vực nào, thì khi mà họ có nhu cầu tuyển thực tập sinh thì họ có thể tìm đến ngay và sử dụng ngay được. Tức là vẫn là cái kết nối giữa nhà trường với lại doanh nghiệp rất là mạnh, chị Xuân ạ. Tức là họ có tham gia vào luôn cái quá trình giảng dạy, họ đến họ thấy là các bạn có thể làm được những gì, cái tinh thần rất là học hỏi rất là tốt, thì khi mà họ có nhu cầu tuyển thực tập sinh thì họ có thể là ngay lập tức liên lạc, và trong quá trình dài đào tạo cũng như là thực tập như thế thì là gần như là ra trường một cái thì họ có thể làm được ngay. Thì Alison cũng dẫn chiếu đến là bên phía Mott MacDonald là một trong những đối tác rất là lớn của chương trình, thì họ tuyển thực tập sinh này, họ tham gia vào chương trình DEX rất là mạnh mẽ. Can I follow up the question, anh Bình? Yep. Alison, so just a concern about the years, the student who's under 16. As far as I know, in New Zealand, the company aren't allowed to employ students under 16 years old. So is it similar in UK? Like you said that some students are 14 or 15 years old, and can they go to the company as a trainee or intern? Or yeah, so just to clarify that, and you're absolutely right, under 16 years old children have to be in full-time education. But yes. What the companies do in the UK, and I don't know if this happens anywhere else in the world, but in the UK there is a week or 2 weeks of work experience that children can access. So there's two ways. The industry comes into school and does tutorials and supports teaching, but also 1 week a year, or any time during the school student holidays, a young person can go into industry and have work experience. It's not usually paid. It is about giving the child experience to enhance their curriculum vitae, for example. And then at 16 years old, the young person can incorporate further study with an apprenticeship, for example. So that might be where they leave school at 16, they go into the workplace for 4 days a week, and then go to the college 1 day a week. So there's a lot of different ways that this happens in the UK. But certainly under 16 years old, it's work experience, not paid job. And that can be taken anytime during the school holidays or a dedicated week within the school term. Is that clear? Thank you. Yep. Yeah, great. Ân Dịch.
Thì em muốn hỏi thêm cái ý của chị Xuân vừa hỏi là cô có chia sẻ là học sinh sinh viên thì có thể đến thực tập ở những cái công ty lớn, thì em muốn hỏi là cái độ tuổi mà bên đó chấp nhận bao nhiêu, bởi vì như mình biết là dưới 16 tuổi thì là không được đi làm. Thì cô cũng chia sẻ là đấy là chỉ là thường là 1 đến 2 tuần trong một năm, và trong cái kỳ nghỉ của học sinh thì các học sinh đó có thể đến các công ty và gọi là cái trải nghiệm làm việc ở các công ty đấy, và thường thì cũng không được trả công gì. Còn nếu mà trên 16 tuổi thì nó có những cái gọi là có thể đi làm 4 ngày một tuần, và hoặc là mấy ngày một tuần đấy thì là tùy vào, tức là nó cũng có cái tính linh động đối với lại cái lứa tuổi là trên 16, nhưng mà dưới 16 thì là phải full time, là phải học toàn thời gian, rồi chỉ có thể đi từ 1 đến 2 tuần một năm thôi. Cái này thì cũng khá là khác biệt so với Việt Nam. Thì em thấy là nó cũng có những cái khác biệt. Thường ở các nước châu Âu, ở Mỹ thì em không biết là như nào, nhưng mà ở các nước châu Âu thì cái việc là nhỏ quá như ở Anh này thì đúng là cũng ít thấy. Nhưng mà ví dụ như là các bạn mà năm 1, năm 2 hay gì đấy chẳng hạn, là cũng hoàn toàn có thể là đi thực tập tại các cái công ty, và công ty họ cũng đối xử là cũng là gần như là nhân viên bình thường, chị Xuân ạ. Tức là làm các cái công việc hàng ngày như là nhân viên của họ, cũng được hướng dẫn, cũng được trả lương như bình thường. Nhưng là chị thấy rằng là như học trò của trường chị á, Dạ. là các bạn học 15 tuổi các bạn học, thì 17 tuổi, gần 17 tuổi là các bạn tốt nghiệp, tức là trong 2 năm á. Thì còn 2 tháng các em đi thực tập. Thì lúc đầu thì một số doanh nghiệp ở Việt Nam mình thì cũng băn khoăn, nhưng mà doanh nghiệp của Nhật á, họ tìm hiểu rất là rõ cái chính sách của nhà nước mình, và họ chấp nhận là các bạn 16 tuổi họ nhận làm việc luôn. Mà okay. có trong quá trình thực tập đó là các bạn cũng có lương luôn, cũng 2 triệu một tháng. Thế hay quá. Dạ. Hay quá. Không biết là chị đang bị mute hay sao ấy, em không nghe thấy tiếng. Không, chị mở rõ mà. Bây giờ lại nghe rồi. Rồi. Chị thấy là cái như hồi nãy chị cũng định hỏi, thì nhưng mà là anh đã hỏi rồi đó. Tức là ở Anh thì là các bạn mà nhỏ hơn 16 tuổi thì các bạn sẽ chỉ đến doanh nghiệp là được dạng như là tham quan và trải nghiệm thôi, và không có một cái trả phí nào cả, một cái trả lương nào cả. Nhưng mà các bạn từ 16 tuổi trở lên thì các bạn được tham gia và các bạn được hỗ trợ trong quá trình mà các bạn đến doanh nghiệp thực tập, phải không Ngân? Alo. Dạ, theo em hiểu là như thế đó. Phải là như vậy đó. Thì như là vừa rồi thì tại vì là trường thì cũng có làm việc với một số doanh nghiệp là như là bên doanh nghiệp của Nhật Bản á, thì họ hỗ trợ cho, họ nhận và họ hỗ trợ cho học sinh của trường luôn, và họ nhận các bạn ở lại làm việc luôn. Dạ, ok. Thì không biết là chị Xuân thì còn ai có câu hỏi gì nữa không ạ? Chị Xuân có trao đổi gì nữa không ạ? Thì chị rất là muốn làm sao mà kết nối như là Vâng. Kết nối thì học riêng sau chị ạ. Bây giờ cũng chưa thể nói ngay được. Nhưng mà nói chung rằng là làm sao mà tiếp cận được với cái chương trình của bố, có thể được đem về trường dạy hay như thế nào đó, để khá là như thế, nó nhiều mong muốn là như vậy á. Dạ vâng ạ. Có ai có câu hỏi nào nữa không ạ? So Alison, I think that there is no other question. You know, for the question here at Slido, has the program been implemented in Vietnam? Yes. At which school? I think that we can. We hope for the program to be implemented in Vietnam, but then we need further discussion. And from Vietnam side, we need to work with contractor, consultant to for them to support, because as you said that most other country and even the UK is what with the same like the same way with the support from the construction industry. Yeah.
Yeah. I think that would be a really great way to go. And I think, you know, the whole essence of the UK Prosperity Fund, in that the UK is helping Vietnam develop their processes and digital transformation. I think there are so many organisations in the UK who also operate in Southeast Asia, who are helping us in the Middle East. They're helping us in other parts of the world. So I think it would be lovely to explore a mechanism whereby we could help the first Vietnam to establish a centre of excellence for DEC, and then look at a rolling program of teacher training. That would be wonderful. Yeah. Yeah. So I think yep. So I think there is no further question. I think we can we can wrap up here. With thank you so much for your time and your presentation, and we hope to see you in other events as well. Indeed. Well, it's been my absolute pleasure, Ben, and you know, for the record, I'd be absolutely delighted to work with colleagues in Vietnam, and I just look forward to it happening. I think it will happen. I think there's an appetite, and certainly since we're working in Vietnam and Thailand and Malaysia and soon Australia, we certainly have a presence in your lovely corner of the world. So I look forward to that very much. Thank you so much. We are looking forward to that. Thank you, Alison. Thank you. Take care, everyone. Have a lovely week. Cảm ơn tất cả mọi người. Thank you, Alison. Cảm ơn Ân. Very welcome. Thank you. Thank you.